Tổng Giám đốc Vân, hội nghị thương mại cốt lõi liên ngành do công ty chủ trì ngày mai mạc. Phần lớn các doanh nghiệp đầu ngành trong giới đều sẽ có mặt. Nghị sự và quy trình đàm phán hợp tác đã được chốt lại. Xin hỏi ngày mai hội nghị anh có đích thân tham dự không? Xin chào, tôi là Lâm Nghiệp. Xin chào, tôi là Lâm Nghiệp. Nhưng kiếp này lại không thể tiếp cận anh ấy nữa. Cứ để anh ấy sống bình yên, giản dị và thuận lợi suốt đời. Vị Tổng Giám đốc lạnh lùng thì đã sao? Lòng thành tâm thì việc gì cũng sẽ mở ra. Khoản đầu tư này, tôi nhất định phải kéo về phần mình. Hôm qua tôi đã nói rất rõ rồi. Công ty chúng tôi tạm thời không xem xét đầu tư vào dự án giải trí. Đây là bộ truyện quốc phong tôi đã chuẩn bị rất lâu, tập trung vào đời sống dân gian và nhà nghỉ truyền thống, nội dung tích cực và tinh tế, sẽ không chiếm quá nhiều thời gian của anh. Anh chỉ cần liếc qua một chút là được, không cần phải. Tổng Vân, nghe nói anh chuyên tâm ủng hộ Quốc Phong. Kịch bản của tôi không chạy theo trào lưu hay gốc gác, chỉ truyền tải tinh hoa văn hóa nhân văn. Đây là tác phẩm tôi đã dày công gọt giũa suốt thời gian dài. Lâm Chí Bình, tôi nói lại một lần nữa, công ty chúng tôi sẽ không đầu tư vào dự án của anh. Sau này không cần lãng phí thêm thời gian nữa. Truyền lệnh xuống. Từ nay về sau tất cả tài liệu của Thiên Khải email tràn lan ngay lập tức, không cho phép chuyển đến trước mặt cậu. Anh ta đứng lâu ở cổng tòa nhà. Vâng, thưa Tổng Vân. Tổng Vân, tôi không làm phiền bữa cơm, chỉ để ra 2 trang thôi, liếc qua một cái là được. Xem xong mà vẫn không vừa ý, tôi lập tức biến ngay, mời người ra ngoài. Sau này không để anh ta vào cửa hàng này nữa. Hiện tại thị trường văn hóa giải trí bong bóng lượt xem rất nghiêm trọng, rủi ro đầu tư dự án vừa và nhỏ cực kỳ cao. Ở cấp độ vốn sẽ giữ thái độ thận trọng. Tổng Vân, kịch bản của tôi đã tránh xa những bất ổn về lượt xem mà anh tập trung vào bảo tồn di sản phi vật thể và ý định hỗ trợ từ bộ phận văn hóa, rủi ro về mặt chính sách gần như bằng không. Lâm Chí Bình, anh cứ bám dài như thế này, đã coi như là quấy rối rồi đó. Tiếp tục nữa tôi sẽ để bộ phận pháp lý làm việc với anh. Tổng Vân, tôi không coi đây là quấy rối, chỉ là tranh thủ cơ hội hợp tác trên thương trường. Tự tiến cử bản thân vốn không có gì anh còn không chịu xem cả phương án đầy đủ mà trực tiếp phủ quyết ngay. Như vậy không tôn trọng tác phẩm của tôi chút nào. Nói thật ra, tôi cứ cảm thấy giữa chúng ta không nên chỉ có khoảng cách của nhà đầu tư và nhà sản xuất. Nhìn thấy anh tôi cảm thấy đặc biệt thoải mái trong lòng. Chỉ là ảo giác thôi. Tôi và anh chưa từng gặp nhau bao giờ. Trong vòng 3 ngày không được xuất hiện trước mắt tôi nữa, nếu không văn thư pháp lý sẽ xuất hiện thẳng trên bàn làm việc của anh. Tổng Giám đốc Viên,
Bây giờ có thể cho tôi 10 phút nói chuyện về dự án không? Tôi chỉ cho anh 10 phút. Ngồi ngay phòng nghỉ bên cạnh xem xong phương án. Vẫn từ chối anh, sau đó không được làm phiền nữa. Đa tạ Tổng Vân. Mười phút. Bắt đầu tính giờ. Chỉ nói những điểm quan trọng. Xem xong rồi từ chối. Từ đây về sau không còn liên quan đến nhau nữa. Tôi đã nhận được hồ sơ hỗ trợ chuyên biệt từ thí điểm văn hóa. Tất cả bối cảnh quay đều dùng cảnh thật của di sản phi vật thể. Chủ lực sáng đều là những người có thực lực dày dạn kinh nghiệm với đề tài xã hội lớn hơn nhiều so với lợi. Toàn bộ bộ phim không có chuyện tình cảm xến xúa, không có việc khai thác xuất thân nổi tiếng, tập trung vào sự kiên trì của thế hệ nghệ nhân lớp trước, truyền thừa phong tục dân gian, về cuộc sống đời thường bình dị, về lòng tốt bụng chân thành của người dân bình thường. Tôi biết anh lo ngại tình trạng hỗn loạn của ngành giải trí, nhưng kịch bản này trong sáng, chân thành và ấm áp, hoàn toàn phù hợp với những gì quý công ty luôn theo đuổi. Văn hóa truyền thống và lý niệm doanh nghiệp gốc rễ là chuyên tâm phát triển thực nghiệp. Cảm xúc anh ấy khi đọc bản kế hoạch này chắc chắn không phải màn diễn cảm xúc hời hợt cho phải phép. Tổng Giám đốc Vân, anh luôn chỉ đầu tư vào ngành thực thể vững chắc và bài xích ngành giải trí, tôi hoàn toàn hiểu điều đó. Nhưng dự án của tôi chưa bao giờ là mạng lưới lượt xem dây chuyền công nghiệp. Theo kinh nghiệm tôi chạy vô số nhà đầu tư. Tất cả mọi người đều chỉ hỏi tôi về lợi nhuận, lượt xem, hỏi về khả năng kiếm tiền. Chỉ có anh, từ đầu đến cuối không hề nhắc một câu về doanh thu. Tôi cứ cảm thấy anh nhìn vào chưa bao giờ là nhìn vào dự án, mà là điều gì khác. Đã qua nửa thời gian rồi. Nói chuyện về dự án thôi, đừng nói chuyện không liên quan. Tổng Vân, toàn bộ niềm tin của tôi đều nằm ở đây cả rồi. Dự án đạt yêu cầu. Nhưng đầu tư vẫn không xem xét. Đã hết 10 phút rồi, theo như đã thỏa thuận. Sau đây không cần làm phiền nữa. Rốt cuộc anh từ chối là từ chối dự án của tôi, hay từ chối chính bản thân tôi? Chỉ cần đổi lấy sự bình yên ấm áp cho phần đời còn lại của anh ấy, tất cả mọi chấp niệm trong kiếp này. Từ đây dù sông núi cùng trời cũng không gặp nhau nữa, mãi mãi không tha. Đúng vậy.
Thứ tôi từ chối chưa bao giờ là dự án, mà là anh. Tại sao? Tôi chưa bao giờ xúc phạm anh. Rõ ràng chúng ta chưa từng có liên quan gì với nhau. Vì nếu tôi tiếp cận anh, thì chỉ để hại anh mà thôi. Bản phương án dự án tôi giữ lại xem. 3 ngày, sau 3 ngày sẽ cho anh câu trả lời cuối cùng. Hai mặt hoàn toàn trái ngược của anh ấy. Rốt cuộc mặt nào mới là thật? Đã làm lỡ thời gian bình thường của anh. Anh có nghe không? Sai. Tổng Vân, 3 ngày qua anh đã bỏ công đọc xong bản kế hoạch. Không biết dự án còn chỗ nào cần điều chỉnh không? Sửa đổi gì tôi đều có thể tối ưu theo yêu cầu của anh. Anh ưa thích trà bạch trà cũ này. Trên thị trường không mấy ai uống loại này. Thói quen cá nhân thôi. Gác chuyện dự án sang một bên, tôi có một việc muốn hỏi anh. Hôm đó anh nói tiếp cận tôi là sẽ hại tôi. Câu đó nghĩa là sao? Không có gì, hôm đó chỉ là một lúc sao nhãng. Nói ra mấy câu lung tung không đâu vào đâu. Anh không cần để tâm, chỉ là lúc đó mất tập trung thôi. Nhưng sắc mặt của anh lúc đó hoàn toàn không giống như nói miệng cho qua. Nhiều ngày liên tiếp xử lý công việc công ty, tinh thần mệt mỏi mà thôi. Chuyện phiếm không đáng kể, không cần truy cứu. Hôm nay chúng ta chỉ bàn chuyện hợp tác đầu tư kịch bản thôi. Bản kế hoạch và kịch bản tôi đã đọc đầy đủ rồi. Câu chuyện lợi ích, chất lượng đều rất phù hợp với hướng đầu tư văn hóa du lịch của công ty. Dự án này tôi đầu tư toàn bộ vốn đầu tư sẽ được rót đầy đủ. Tôi sẽ không can thiệp vào sáng tác cốt lõi của kịch bản. Đội ngũ chủ lực sáng tác, hướng đi quay phim toàn bộ do anh toàn quyền quyết định. Phía chúng tôi chỉ trách nhiệm đảm bảo toàn bộ nguồn lực. Thật sao?
Vậy thì từ nay về chúng ta ngoài quan hệ hợp tác giữa nhà đầu tư và nhà giới quan hệ chỉ giới hạn ở đây. Chỉ nói chuyện hợp tác. Các công việc tiếp theo của đoàn phim ảnh, liên hệ với cố vấn di sản phi vật thể tôi sẽ về công việc tôi sẽ hợp với anh hỗ trợ, những thứ khác không cần nghĩ đến. Lịch trình của diễn viên này anh đã xác nhận chưa? Đã xác nhận rồi, không vấn đề gì. Vẫn như ngày trước, gặp khó khăn lại quên so sánh. Phân đoạn quốc phòng này cũng bị gián đoạn hơi chậm rãi. Chúng ta có thể thêm vào một số cảnh thương mại nhẹ nhàng để cân bằng khán giả, không thể cắt. Sẽ làm giảm sút tinh thần nhân văn vốn có của kịch bản. Có thể tinh chỉnh nhẹ chứ không phải cắt bỏ. Những cảnh đời thường trong kịch bản là điểm sáng cốt lõi. Chúng ta có thể cân bằng nội dung với hiệu quả truyền thông thị trường. Chi tiết sáng tác liên quan ba bên cùng nhau bàn bạc nhất trí. Mặt đường phía trước có thể trơn trượt bất cứ chậm nào. Được anh quan tâm như vậy, lúc này ta cũng phải cố mà kìm lòng. Bộ phận văn hóa có một nghệ nhân hợp tác lâu dài. Đối phương đồng ý đảm nhiệm vai trò cố vấn cho đoàn phim tiếp theo do anh toàn quyền phụ trách. Cửa sổ ban đêm là anh đóng lại à? Gió đêm ảnh hưởng đến công việc, tiện tay đóng lại thôi. Tổng Vân, cảm ơn anh đã giúp đỡ và hỗ trợ rất nhiều. Tối nay tôi mời anh ăn cơm, ăn gì cũng được, chỉ là không ăn cá. À. Chủ quán ơi, xiên nướng và món xào cứ mang lên hết đi, trừ cá ra không cần. Vẫn nghèo như trước. Đừng nhìn thấy là quán vỉa hè mà chê, cực kỳ chính gốc. Tôi mê ăn quán này lắm. Gió lạnh đừng vướng bận. Xong việc đi tránh gió một chút. Tôi biết rồi. Sáng sớm trong núi Vân Tông gió lạnh thật. Bộ trang phục đóng phim của tôi mỏng manh, lạnh thấu xương. Không ngờ anh lại ân cần chu đáo đến vậy. Đoàn phim ai nấy làm đúng phận sự của mình. Việc giữ ấm cho diễn viên đã có nhân viên phụ trách. Người ngoài không cần bận tâm. Tổng Vân ngồi giám sát lâu chắc mệt rồi, uống chút đồ ngọt cho tỉnh táo, tốt cho dạ dày hơn cà phê đen. Thầy Tô cứ tập trung diễn xuất thôi. Trường quay và công ty phải rõ ranh giới, không cần làm những cử chỉ thừa.
của anh. Thơ tranh bên bờ sông, chú ý giữ chừng mực. Cảm ơn Tổng Vân.